Sư tôn, đệ tử nay đã kết đan, nhưng con vẫn chẳng thể nhìn thấu người. Người nói thật cho con biết đi. Cảnh giới rốt cuộc cao chừng nào cũng chỉ nhìn hơn kẻ đó một chút. Sư tôn, trên núi chỉ có 2 thầy trò. Người nói kẻ đó là ai cơ? Thứ ta nói đâu phải là người, là cái hệ thống trong đầu con kìa. Cảnh báo, hệ thống đang bị tấn công. Tên nhà quê này sao thấy được bổn tọa? Đậu xanh, thế mà người cũng biết á. Xem ra con đã quên lúc mới đâm sầm vào rừng trúc của ta rồi. Đâu đây, mình vừa tăng ca xong, mới chợp mắt ở công ty mà. Đứa nào tắt điều hòa rồi? Xuyên không à? Lại còn là độ khó địa ngục nữa. Giày da của tôi đâu? À, thằng nhãi, có gì đáng giá thì moi hết ra đây. Có đồ quý tôi mặc rách thế này à? Các vị hảo hán, cướp tôi thà cướp tên ăn mày kia còn hơn. Đứng lại đó, đừng hòng chạy, ha ha ha. Kẻ khác xuyên không làm hoàng tử, thiếu gia chỉ ít cũng là bảng hệ tu tiên. Sao đến mình lại là độ khó địa ngục chứ? Tên khốn kiếp này mạng lớn thật, đừng vì hắn mà rước họa vào thân. Cao nhân, cứu mạng với cao nhân ơi, nhận con làm đồ đệ đi mà. Nơi khỉ ho cò gáy này, nhỡ là kẻ xấu. Nhưng bộ dạng mình thế này, có gì để lừa đâu. Nếu gặp được người tu tiên thật thì mình vớ bẫm rồi. Cớ sao lại muốn bái sư? Con muốn tu tiên, muốn trường sinh bất lão, hô mưa gọi gió. Được thôi. Mai phải tìm cách xin sư tôn chỉ dạy tu tiên mới được. Trên núi chỉ có 2 người, mình dẫu sao cũng tính là nhân vật số 2 mà. Phát hiện ký chủ phù hợp, hệ thống tu tiên vô thượng, hệ thống đang liên kết. Liên kết thành công, ký chủ, Lâm Việt, cảnh giới hiện tại, phàm nhân. Bàn tay vàng của hệ thống. Tiêu chuẩn của người xuyên không cuối cùng cũng tới. Hệ thống giới thiệu chức năng chút đi. Bổn hệ thống là hệ thống tu tiên vô thượng, hỗ trợ ký chủ vươn tới đỉnh cao tiên đạo, ban bố nhiệm vụ, trao thưởng, giám định vạn vật, suy diễn công pháp, không gì không làm được. Nhiệm vụ tân thủ, dâng trà cho sư tôn mỗi sáng, phần thưởng, dẫn khí nhập thể, dâng trà ư, hệt như làm bảo mẫu vậy, hừ, đúng là tên ký chủ nhà quê chưa trải sự đời. Là dẫn khí nhập thể đấy, bao phàm nhân cả đời chẳng chạm tới được, dâng chén trà là xong việc, lời lớn rồi, hắc hắc, sư tôn trông chỉ tầm trúc cơ thôi, kém xa con cưng của trời có hệ thống như mình. Sau này đợi mình lợi hại, sẽ che chở sư tôn, phụng dưỡng người già yếu. Nồi niêu song chảo đều cũ rích, đâu giống tiên gia động phủ chút nào. Sư tôn sống những ngày thật quá vất vả. Tu sĩ tầng chót ở tu tiên giới quả nhiên không dễ dàng. Sống thảm thế này đúng là hết chỗ nói. Mời sư tôn dùng trà. Hoàn thành nhiệm vụ tân thủ, đang phát thưởng. Dẫn khí nhập thể thành công. Cảnh giới hiện tại, luyện khí tầng 1. Nếu đã nhập môn, thì cứ luyện từ căn bản đi. Mỗi ngày quét dọn, gánh nước, chẻ củi. Đi đi, nói mãi thì ra mình bái sư chỉ để làm tạp dịch. Đinh, nhiệm vụ hàng ngày, quét dọn tiền viện trúc phong, phần thưởng, luyện khí tầng 2. Đinh, nhiệm vụ hàng ngày, gánh 10 thùng nước, phần thưởng, luyện khí tầng 3. Đinh, nhiệm vụ hàng ngày, chẻ một bó củi, phần thưởng, quyền pháp cơ bản. Trời ạ, làm việc vặt cũng được thưởng. Hệ thống, mi chu đáo quá đi mất. Chắc chắn là sư tôn đang thử thách mình, trong tiểu thuyết toàn viết thế, phải chịu khổ trước, rồi mới được truyền tuyệt học. Hừ,
mình phải làm việc hăng hái hơn mới được. Cứ đà này, chưa tới nửa năm là mình trúc cơ rồi. Tới lúc đó sư tôn chắc chắn sẽ kinh ngạc. Hệ thống, giám định sư tôn giúp ta. Mục tiêu, huyền trần, cảnh giới, trúc cơ sơ kỳ, đánh giá chiến lực, suy nhược, ghi chú, tu sĩ trúc cơ bình thường, khí huyết ôn hòa, không có thiên phú đặc biệt. Kết quả giám định như trên, khuyên ký chủ đi ngủ sớm đi, trong mơ cái gì cũng có. Sư tôn trông rõ là tiên phong đạo cốt, thì ra tư chất lại tầm thường thế. Chắc là không trụ nổi trong tông môn nữa, nên mới bị đày ra trông coi núi hoang chứ gì. Yên tâm đi sư tôn, nửa đời sau có con đây, không ai bắt nạt được người đâu. Khí của con tán loạn quá. Thôi vậy, để ta giúp con vuốt lại cho xuôi. Ôi, hệ thống, chẳng phải người tu tiên đều tích cốc sao? 3 con gà sư tôn mua ngoài chợ năm ngoái, ngày nào cũng phải cho ăn. Trứng gà thì thơm thật đấy, chắc tại sư tôn tu vi thấp quá, không tích cốc nổi, nên mới phải ăn cơm bổ sung dinh dưỡng. Ôi, sư tôn của mình đúng là đáng thương quá. Đinh, chúc mừng ký chủ đạt luyện khí đại viên mãn. Công bố nhiệm vụ trúc cơ, nhiệm vụ, tự mình trúc cơ thành công, phần thưởng, 3 viên trúc cơ đan, công pháp Thanh Vân Quyết. Nhắc nhở, trúc cơ sẽ gây ra linh khí triều tịch, khuyên ngài tới nơi vắng vẻ ở Hậu Sơn, tránh làm kinh động người khác. Cuối cùng cũng đến, cửa ải lớn từ luyện khí lên trúc cơ, tiểu gia 3 tháng đã chạm tới rồi, ha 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 ha. Chuyện này mà đồn ra ngoài, ắt dọa chết khối kẻ. Thành công rồi, ta trúc cơ rồi. 3 tháng trúc cơ, xưa nay mấy ai làm được. Đợi mai sư tôn thấy, chắc ngạc nhiên đến rớt cằm. Lâm Việt, nửa đêm không ngủ mà ra Hậu Sơn đuổi chuột đấy à? Đuổi chuột á, sư tôn gọi cái này là đuổi chuột sao? Đây là linh khí triều tịch, là dị tượng trúc cơ, rốt cuộc người có hiểu không vậy? Xịt. Sư tôn, sao người lại tỉnh rồi, hửng. Động tĩnh lớn quá, rung cả giường, ta còn tưởng lở núi rồi, nửa đêm nửa hôm chạy ra Hậu Sơn làm gì? Lẽ nào bị lộ rồi, không thể nào, hệ thống nói chỉ có trúc cơ kỳ mới cảm nhận được linh khí, sư tôn mới trúc cơ sơ kỳ, chắc không nhìn ra đâu. Ha ha, có làm gì đâu ạ, con khó ngủ nên ra ngoài dạo chút. Chắc do dã thú trên núi quậy, dạo này đúng là nhiều chuột, lần sau nhớ giữ im lặng một chút. Gà bị dọa tỉnh hết rồi, sáng mai không đẻ trứng nữa đâu. Nghe thấy chưa, động tĩnh ta trúc cơ trong mắt người còn chẳng bằng lũ gà đẻ trứng sao. Ha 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 ha. Không sao, dù gì cũng chỉ là tu sĩ bình thường. À, cũng phải thôi. Sư tôn quanh năm trên núi, kiến thức nông cạn, chắc chưa từng thấy dị tượng trúc cơ, còn tưởng là gió to thật. Thôi bỏ đi, khiêm tốn phát triển mới là vương đạo, đợi ta lợi hại rồi hãng cho người bất ngờ. Trúc cơ thành công, phần thưởng đã được trao. Cảnh giới hiện tại, trúc cơ sơ kỳ, đánh giá chiến lực, vượt qua 90% tu sĩ cùng giai. Ha ha. Vượt qua 90% tu sĩ cùng giai. Hệ thống, ý này có phải là trúc cơ bình thường dù là hậu kỳ chưa chắc đánh lại ta? Chứ đừng nói sư tôn mới trúc cơ sơ kỳ. Hệ thống, ngươi nói xem, khéo bây giờ ta đánh thắng sư tôn rồi nhỉ? Mình đang nghĩ cái gì thế này? Không được, không được, một ngày làm thầy cả đời làm cha, sao có thể động tay với sư tôn được? Hơn nữa sư tôn đã có tuổi rồi. Tu vi đình trệ cũng bình thường thôi. Làm đồ đệ phải biết giữ thể diện cho sư tôn chứ. Mời sư tôn dùng trà.
Hôm qua thấy khí sắc con khá tốt, trông như là sắp đột phá rồi. Trong này có vài viên bổ khí đan, cứ cầm lấy ăn đi. Sư tôn tuy tu vi không cao, nhưng đối xử với mình thật hết chê. Đến đan dược thế này, chắc phải dành dụng lâu lắm mới để lại cho mình. Hệ thống, giúp ta giám định xem. Vật phẩm, bổ khí đan kém chất lượng, đánh giá, quá nhiều tạp chất, trình độ của tiệm thuốc hạng 3 ở phàm gian, có còn hơn không? Đa tạ sư tôn, đồ nhi nhất định sẽ cất kỹ, tuyệt đối không lãng phí. Cái thứ này nhiều tạp chất thế, ăn vào dễ hỏng kinh mạch, nhưng đây là tâm ý của sư tôn. Lát nữa tìm cái hố đào chôn trộm vậy, tuyệt đối không để sư tôn biết. Đậu đường ta tiện tay nặn cho hắn ăn vặt. Sao lại cất kỹ như báu vật thế? Hệ thống, sao ta thấy trong rừng trúc này tốc độ tu luyện nhanh hơn bên ngoài gấp bội? Có phải mi buff nhân đôi kinh nghiệm cho ta à? Ký chủ đa tâm rồi. Theo bổn hệ thống dò xét tỉ mỉ, linh khí nơi này so với chỗ khác chỉ nồng đậm hơn một xíu xíu thôi, thuộc về chênh lệch địa lý bình thường. Bình tĩnh lại đi. Hóa ra là vậy. Sư tôn chọn được nơi tốt phết chứ đùa. Ây! Khoan đã nào. Rõ ràng vừa nãy bị rách một đường lớn, sao mới chớp mắt một cái đã tự lành rồi? Thế thì có gì mà lạ? Ký chủ là người được chọn cơ mà, thể chất vượt xa người thường, hồi phục nhanh là tiêu chuẩn cơ bản. Xin ký chủ hãy tin khoa học, à nhầm, tin vào hệ thống mới hợp lý. Nói cũng phải, dù gì ta cũng có hệ thống mà. Mẹ kiếp! Hệ thống, mi vừa thấy không? Con gà này biết khinh công hay sao vậy? Nó vừa bay lên kìa. Báo cáo ký chủ, qua kiểm tra, đây chỉ là 3 con gà nhà bình thường nhưng sức sống mãnh liệt. Gà nhà thỉnh thoảng bộc phát, khả năng nhảy cao hơn một chút chẳng có gì lạ. Xin đừng bé xé ra to. Cũng đúng, dù sao mi mới là chuyên nghiệp, giám định chuyên môn chắc chắn không sai. Xem ra dạo này tu vi tăng nhanh quá, khiến áp lực tâm lý quá lớn. Sư tôn, con thấy tu vi của người gần đây vẫn đang trong bình cảnh đúng không? Tư chất có hạn, mắc kẹt ở bình cảnh rồi. Đây là nhân sâm 100 năm con mua dưới núi, đại bổ lắm đấy. Sư tôn ăn nhiều một chút. Á! Đinh, ban bố nhiệm vụ chính tuyến, xuống núi trừ yêu. Nhiệm vụ, sói yêu tác oai ngoài Thanh Ngưu trấn, hãy mau chóng tới tru sát. Phần thưởng, công pháp cấp kim đan, trung phẩm pháp khí chính dương cung, phi kiếm. Thời hạn, 7 ngày. Đậu má, cuối cùng cũng được xuống núi mở mang tầm mắt, suốt ngày trên núi đối mặt với sư tôn và 3 con gà. Bản lĩnh trúc cơ hậu kỳ của ta, cuối cùng cũng có chỗ ra oai rồi, tha hồ mà tung hoành. Sư tôn, ngày nào cũng ngắm mấy con gà trên núi. Xương cốt đệ tử sắp rỉ sét luôn rồi, con muốn xin phép xuống núi lịch luyện vài ngày. Người thấy được không ạ? Đi đâu? Đến Thanh Ngưu trấn. Nghe nói bên đó có sói yêu hại người, khiến ba tánh sống không yên ổn. Là người tu tiên, con không thể khoanh tay đứng nhìn. Sói yêu sao? Cấp bậc thế nào? Chắc là nhị giai thôi. Nhị giai tương đương trúc cơ. Ta trúc cơ hậu kỳ, lại có ngươi chống lưng, phen này chắc thắng. Ồ, vậy cũng được. Cầm lấy đi, gặp nguy hiểm thì bóp nát nhé. Hệ thống, quét xem bảo bối gì đây. Ký chủ đừng nhìn nữa. Đây chỉ là khúc gỗ phàm phẩm, đến cái tụ linh trận cũng không có, đúng chuẩn gỗ mục luôn. Chắc sư tôn lo cho mình, nên tìm bữa thứ gì ăn ủi thôi. Sư tôn yên tâm, đệ tử nhất định sẽ cẩn thận. Đi sớm về sớm, đừng làm lỡ việc mai cho gà ăn ấy. Rõ rồi. Tính ra cái tên đồ đệ ta đây, còn không quan trọng bằng mấy con gà mái già. Trúc cơ hậu kỳ, đặt ở mấy trấn nhỏ phàm gian này, ta dẫu sao cũng tính là cao nhân rồi. Chuyện đó là tất nhiên. Thân phận của ký chủ hiện tại, xuống núi chính là vương giả trở về. Ây da, sói yêu ở lĩnh sói hoang lại hại người rồi. Quan phủ mời mấy vị đạo trưởng tới, kết quả đều bỏ mạng trong đó cả.
Thế này phải làm sao đây? Quan phủ mời chắc cũng chỉ là luyện khí, cao lắm thì là trúc cơ sơ kỳ, đánh không lại sói yêu nhị giai là bình thường. Ây! Vị tiểu đạo trưởng này, ngươi trông tuổi còn trẻ. Sói yêu đó đã giết liền 2 tu sĩ đấy. Nó hung hãn lắm, ngươi thật sự muốn nhận bảng cáo thị sao? Huyện lệnh đại nhân cứ nhìn cho kỹ. Được. Cao nhân, thật sự là cao nhân. Mau mau mời cao nhân vào ngồi, bày sẵn rượu ngon. Khởi động, chỉ đường thời gian thực tới mục tiêu, phía trước 3 dặm là một con sói yêu nhị giai, đợi đã. Cảnh báo, phát hiện bên cạnh sói yêu nhị giai còn có một sói vương tam giai, xin ký chủ cẩn thận. Sói vương tam giai, đó chẳng phải tương đương trúc cơ viên mãn sao, cao hơn ta hẳn một tiểu cảnh giới. Nhưng chỉ là một con sói yêu thôi, ta có năng lực chiến đấu vượt cấp, lại có hệ thống bảo kê. Chỉ là một con súc sinh, chiến luôn sợ gì, xông lên đi ký chủ, giáng cho nó một đòn kinh thiên động địa nào. Đinh, đã khóa mục tiêu, phát hiện sói vương tam giai. Đánh giá chiến lực, hơi cao hơn ký chủ. Đã diễn tập xong phương án chiến đấu, tỷ lệ chiến thắng 78%. Ký chủ, phe này ngài có thể giết địch vượt cấp rồi. Yêu nghiệt, đừng hòng hại người. Oai phong lẫm liệt, quá là trâu bò. Thân thủ tốt lắm. Đạo hữu đây tuổi còn trẻ mà tu vi lại cao thâm thế, lại có thể đơn thương độc mã diệt sói vương tam giai. Tại hạ là trưởng lão Thanh Vân Môn, Vương Thanh Sơn. Dám hỏi quý danh của tiểu hữu? Sư thừa từ nơi nào? Vãn bối Lâm Việt. Gia sư là Huyền Trần đạo trưởng, thanh tu tại Tiểu Trúc Phong. Tiểu Trúc Phong ư? Huyền Trần đạo trưởng. Chưa từng nghe qua nhân vật này. Chắc là vị tán tu ẩn sĩ nào quy ẩn sơn lâm rồi. Tiểu hữu quả là kỳ tài ngút trời, tuổi còn trẻ đã có tu vi trúc cơ hậu kỳ, tiền đồ sau này đúng là vô lượng. Đúng vậy, Lâm đạo hữu ở độ tuổi này, phóng mắt nhìn khắp giới tu tiên, cũng là phượng mao lân giác, mau khen thêm vài câu nữa đi. Quá khen chỉ là vãn bối may mắn thôi. Hắc hắc, chúng ta vốn cũng tới đây trừ sói yêu này, chẳng ngờ lại bị tiểu hữu nhanh chân đến trước. Nếu tiểu hữu không chê, có muốn theo ta về Thanh Vân Môn làm khách không? Vô cùng xin lỗi, sư tôn vẫn đang đợi trên núi, vãn bối phải về phục mệnh, tôn sư trọng đạo, tốt lắm. Đây là chút tâm ý của bổn môn, xin ngài nhất định phải nhận lấy. Hắc hắc, xuống núi một chuyến danh lợi song thu, quá hời rồi. Ha ha. Ha. Con về rồi, sư tôn. Đệ tử may mắn không phụ lòng, đã trừ xong sói yêu rồi. Người xem, đây là linh thạch và đan dược người khác tặng con. Ồ, cũng được đấy. Không làm mất luôn mạng mình là được. Để con luyện tay thôi, đừng cắn hỏng người ta thật là được, chỉ vậy thôi à. Được mỗi một câu cũng được đấy. Sư tôn, đó là sói vương tam giai đấy. Bữa tối ở trong bếp, có phần của con đấy. Hắc hắc, sư tôn rốt cuộc vẫn quan tâm mình. Sư tôn à, người không thấy lúc con đâm một kiếm đó đâu, lão vương kia còn chưa kịp phản ứng nữa cơ. Còn có trưởng lão Vương Thanh Sơn của Thanh Vân Môn, đối với con gọi là một mực cung kính luôn. Quả nhiên sư tôn ở trong núi lâu quá rồi, căn bản không biết thế giới bên ngoài đặc sắc nhường nào. Đến cả cao thủ như Vương trưởng lão còn phải khách sáo với ta, sư tôn lại chẳng mảy may phản ứng chút nào. Chắc người căn bản không biết danh tiếng Vương Thanh Sơn vang dội tới mức nào.
Ây, người làm đồ đệ như ta, sau này gánh vác trách nhiệm nặng nề rồi. Đợi sau này ta kết kim đan, nhất định dẫn sư tôn tới thành lớn mở mang tầm mắt, ở khách điếm tốt nhất, ăn mâm rượu thịt ngon nhất, để lão nhân gia người cũng được sống chuỗi ngày sung sướng, đừng ở nơi đồng không mông quạnh này chịu khổ nữa. Sư tôn, để con rửa bát cho, người ra nghỉ ngơi đi ạ. Đinh, hoàn thành nhiệm vụ, đã trao xong phần thưởng, nhận được công pháp Kim Đan Kỳ, Chính Dương Công X1, trung phẩm pháp khí Thanh Phong Kiếm X1, cảnh giới hiện tại thăng cấp, trúc cơ viên mãn. Trúc cơ viên mãn rồi, giết một con sói yêu mà cho nhiều kinh nghiệm thế. Là trung phẩm pháp khí đấy, chắc sư tôn đến pháp khí hạ phẩm cũng không có nhỉ. Lát nữa phải tìm cách tặng lại thanh kiếm cũ cho sư tôn, cứ bảo là mình không dùng đến nữa, mình cũng phải giữ gìn chút lòng tự tôn của người già chứ. Vẫn chậm quá, hay mai nhỏ thêm vào nước suối vài giọt linh dịch nhỉ? Thôi vậy, thăng cấp nhanh quá căn cơ không vững, từ từ chơi thôi. Hệ thống, giờ ta đã trúc cơ viên mãn rồi, có phải nên bế quan chuẩn bị kết đan không? Đinh, kết đan cần tích lũy, không thể nóng vội, mời ký chủ cứ tiếp tục cày nhiệm vụ theo đúng trình tự, tọa thiền tĩnh tâm. Thôi được, cứ từ từ. Bế quan không vội được. Vậy ta cứ chăm lo cho sư tôn thật tốt đã, sống chuỗi ngày nhàn nhã chút cũng không tồi. Sư tôn, căn nhà lá này chất toàn thứ gì vậy? Một số đồ cũ ngày xưa, giờ không dùng nữa. Con dọn ra rồi vứt giúp ta đi. Hệ thống, giám định thử xem. Vật phẩm, đá cuội bình thường, đánh giá, vô dụng, vứt cũng chẳng ai nhặt. Vậy còn cái này, vật phẩm, bút lông cũ, đánh giá, đồ phàm, không đáng một xu. Đinh, lỗi, rác rưởi, đều là rác rưởi. À, sư tôn thích nhặt đồng nát thật đấy. Sư tôn, đá và bút lông trong này vứt hết thật ạ? Vứt đi, giữ lại cũng chật chỗ. Sư tôn, vứt đi thì tiếc quá, hay mai con đem xuống núi bán nhé, dưới núi có tiệm tạp hóa thu mua đồ cũ. Tuy không được bao nhiêu nhưng đổi được gạo, có còn hơn không? Được thôi, con tùy ý làm đi. Rõ rồi, con đã nói mà, sống qua ngày phải tính toán tỉ mỉ, bán đi mua thịt vẫn hơn là vứt đi. Hay, tiểu ca này, ngươi đem tới toàn là đồ cũ kỹ. Đá này nặng trịch, bút lông cũng rụng hết lông rồi. Nể ngươi thật thà. Trả ngươi 50 văn tiền vậy. 50 văn, trưởng quỹ à? Nhìn nhầm rồi đấy. Xem hòn đá này nặng thế nào đi, rất đầm tay. Còn bút lông này nữa, tuy rụng hơi nhiều lông, nhưng xem thử chất liệu đi, cũng tính là đồ cổ đấy. Thêm chút đi, không tôi sang tiệm khác. Ây, được rồi, thấy ngươi là người xuất gia, 80 văn. Không thể hơn được nữa. Hơn nữa là ta lỗ vốn chết mất, thành giao. $80 văn, 2 cân gạo, nửa cân thịt, pha trao đổi tài nguyên này quả là đỉnh cao. Rác trong phòng sư tôn để đó cũng đóng bụi, bán đi mua thịt ăn mới là vật tận kỳ dụng. Sư tôn, người thấy chưa, bán được chẵn 80 văn đấy, mua được gạo và nửa cân thịt ngon. Tối nay chúng ta cải thiện bữa ăn, để con trổ tài cho người xem. Giỏi lắm. Tất nhiên rồi, chỉ cần có con, tháng ngày ở Tiểu Trúc Phong chắc chắn sẽ tốt hơn.
Trưởng quỹ, mấy hòn đá này có bán không? Ngươi rất biết nhìn hàng. 100 lượng bạc. Ta mua. Đây đâu phải đá cuội bình thường, đây là tiên thiên linh thạch đấy. Bên trong chứa đựng tiên thiên linh khí. Thần vật tuyệt thế giúp trúc cơ viên mãn xung kích kim đan. Đừng nói 100 lượng, 1 vạn lượng cũng không mua được. Giao linh thạch ra. Dừng tay hết cho ta, giữa thanh thiên bạch nhật, vì vài hòn đá mà ra thể thống gì nữa. Tiên thiên linh thạch. Thứ này chỉ thời thượng cổ mới có. Sao lại xuất hiện ở nơi này chứ? Nói, mấy hòn đá đó rốt cuộc từ đâu ra? Ai bán cho ngươi? Tiên trưởng tha mạng ạ, là tiểu đạo sĩ tên Lâm Việt bán cho tiểu nhân. Hắn ta nói ở Tiểu Trúc Phong, đồ đệ Huyền Trần đạo trưởng. Tiểu nhân thực sự không biết đó là bảo bối. Huyền Trần đạo trưởng, Tiểu Trúc Phong, Thanh Vân. Cái tên này, nhân vật vạn năm trước. Đó là vị tổ sư khai phái Thanh Vân môn ta, chẳng phải đồn là sớm đã phi thăng rồi sao? Nói vậy, tên Lâm Việt kia lại là đồ đệ thân truyền của tổ sư gia. Cầm lấy tiên thiên linh thạch của ta, trời ạ, trong mắt vị đó, e rằng chỉ là rác rưởi tiện tay vứt đi. Tất cả nghe kỹ cho ta, từ hôm nay, Tiểu Trúc Phong, Thanh Vân là cấm địa bổn môn, bất cứ ai cũng không được đến gần nửa bước. Còn nữa, nếu thấy Lâm tiểu đạo trưởng xuống núi, bất kể là ai cũng phải cung cung kính kính, coi như tổ tông, ai dám đắc tội ngài ấy không cần bẩm báo, trực tiếp đuổi khỏi sư môn, tuân lệnh. Sư tôn, hôm nay con xuống núi mua được miếng thịt ba chỉ này, tươi lắm luôn, lát làm thịt kho tàu cho người cải thiện bữa ăn. Sư tôn, gà nhà ta thần kỳ thật đấy, sức bật này, trông sắp đuổi kịp tu sĩ luyện khí kỳ rồi, chắc là linh khí trên núi dồi dào. Cũng phải, Trúc Phong này tuy hơi hẻo lánh, nhưng linh khí đúng là thịnh hơn chỗ khác, nếu không sao sư tôn ở đây bao năm được. Chưa già, Lâm, tiểu đạo trưởng, ây ra, cuối cùng cũng trông mong ngài tới rồi. Vương trưởng lão, ngài đặc biệt đợi vãn bối sao? Tiểu đạo trưởng lần trước trừ yêu có đại ân với chúng ta, cả tông môn luôn muốn báo đáp, mau mời vào trong. Bổn môn đã chuẩn bị tiệc rượu trên trấn để mở tiệc tẩy trần đón ngài. Tiểu đạo trưởng, chút tâm ý này ngài nhất định phải nhận. Đây là trúc cơ đan thượng hạng, cứ đem về làm kẹo ăn vặt. Còn thanh trung phẩm phi kiếm này, ngài cứ dùng tạm đi nhé. Tình huống gì đây, mình chỉ giết một con sói yêu thôi mà, đến mức tặng đại lễ thế này sao? Vương trưởng lão, thật sự không được, thứ này quý giá quá, vãn bối không thể nhận. Không quý giá, một chút cũng không quý giá. Tiểu đạo trưởng, so với ngài, đây đều là mấy thứ rách nát thôi. Chỉ nguyện ngài đừng chê Thanh Vân môn chúng ta bần hàn là được. Lão già này sợ là luyện công hỏng não rồi hả? Tặng quà mà như xin tha mạng thế. Được rồi, vãn bối nhận mấy món này là được chứ gì. Vãn bối còn việc, vãn bối cáo từ. Sư tôn, người bảo có kỳ lạ không? Vương trưởng lão của Thanh Vân môn ấy hôm nay cứ nằng nặc đòi tặng đồ cho cản cũng không được, cứ như không cần tiền ấy. Ồ, chắc là tông môn họ nhiều tiền không có chỗ tiêu. Vậy sao? Nhưng con luôn thấy họ khách sáo với con hơi quá rồi. Chắc là thấy con tuổi trẻ tài cao, thấy con có tiền đồ, nên muốn lôi kéo con từ trước. Hừ, cũng phải. Ta đây thiên phú dị bẩm, họ muốn lôi kéo cũng rất bình thường. Nhưng sư tôn người yên tâm, con mới không tới Thanh Vân môn gì đó đâu. Con cứ ở Trúc Phong bầu bạn với người. Vừa nãy dưới núi ít nhất có 5 kẻ kim đan đang nhìn lén, kẻ nào cũng cung kính như cháu chắt. Ký chủ lại còn đứng đó cười ngu ngơ, thật chẳng có chút cảm giác nguy cơ nào. Không được, vị sư tôn này đáng sợ quá, cứ tới gần là thấy chương trình lõi sắp sập. Vẫn nên giả chết thôi, nói nhiều sai nhiều. Đinh, hái băng lăng thảo thành công, nhận thưởng kết đan kỳ. Sắp kết đan được rồi, ký chủ sắp kết đan rồi. Thành công rồi, mau về tìm sư tôn thôi. Cảnh báo, phát hiện tà tu kim đan hậu kỳ, chiến lực gấp 10 lần ký chủ. Mau trốn đi, Huyền Trần lão quỷ, cút ra đây cho ta. Vạn năm trước ngươi hủy đạo căn của ta, hôm nay ta bắt ngươi nợ máu trả bằng máu. Kẻ thù vạn năm trước còn là kim đan hậu kỳ, tu vi trúc cơ sơ kỳ yếu ớt của sư tôn, nếu đụng phải chắc chắn sẽ bị đập chết tươi. Hệ thống mi cầm miệng, sư tôn vẫn còn ở trên kia, ta không thể bỏ mặc người. Sư tôn chạy mau, có lão quái vật tìm tới cửa rồi. Là kim đan hậu kỳ đó, hoảng gì chứ?
Sao mà không hoảng được, hắn dùng một ngón tay là ấn chết chúng ta đấy. Sư tôn mau nấp đi, để con chặn hắn. Tổ tông ơi, ngài lên là nộp mạng đấy. Ta cũng phải bị format cùng ngài sao? Bắt con ở đâu ra mà dám cản ta? Cút ngay, không ta giết luôn cả ngươi. Yêu nghiệt, đừng hòng giết sư tôn ta. Có ta ở đây, ngươi đừng hòng bước qua. Ha ha ha, chỉ bằng trúc cơ viên mãn như ngươi, còn chẳng đủ nhét kẽ răng ta. Chết đi, nhanh quá, tránh không kịp. Xong rồi, còn chưa kịp kết đan, chưa kịp phụng dưỡng sư tôn tuổi già, kiếp này thế là tàn rồi. Tiêu tán rồi sao? Là mình chặn được ư? Ồn ào chết đi được. Ngươi, sao ngươi có thể còn sống? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Năm đó rõ ràng ngươi đã phi thăng rồi. Trận nhân quả vạn năm trước, sao tu vi ngươi vẫn còn? Cái quái gì vậy, quỳ rồi kìa. Tên ma đầu kim đan hậu kỳ này thật sự tự kích động đến mức hộc máu sao? Còn ngẩn ra đó làm gì? Vứt hắn ra ngoài đi, đừng làm bẩn sân. Con, hắn là sư tôn, ngươi không đủ chứ? Lão ma đầu này có thổ huyết thì vẫn là kim đan đó. Sư tôn, tên tà tu này đến để ăn vạ phải không? Nhìn một cái là học máu, phẩy tay một cái là bay. Chuyện này tẩu hỏa nhập ma, có thể giải thích được sao? Sư tôn, ngươi thấy rồi chứ, tên tà tu ban nãy đột nhiên phun máu quỳ xuống, có phải hắn đang kìm nén tôi chưa đồng quy vu tận không? Ồ, hắn ấy à, trước đây từng bị chắc đầu óc không được bình thường, ban nãy chắc là tẩu hỏa nhập ma sinh ảo giác đấy. Tẩu hỏa nhập ma á? Hắn là kim đan hậu kỳ cơ mà, kim đan hậu kỳ có thể nhìn nhầm đến mức này ư? Bình thường, không thì con nghĩ xem, tại sao hắn lại nhắm vào một kẻ trúc cơ sơ kỳ già nua như ta mà đòi đánh đòi giết? Chắc chắn là nhận nhầm kẻ thù rồi. Ban nãy hắn đột nhiên phát tác, khí huyết chảy ngược, tự làm mình bị thương. Cũng coi như hắn may mắn, chưa bạo thể tại chỗ. Sao, con không tin à? Dạ, hình như cũng phải. Nếu không thì chẳng giải thích nổi, một ánh mắt ép người ta quỳ xuống, trừ phi sư tôn là đại năng, nhưng bộ dạng ốm yếu này của người, nhìn kiểu gì cũng chỉ là trúc cơ sơ kỳ, xem ra tên tà tu này điên thật rồi. Hóa ra là vậy, làm con sợ muốn chết. Con còn tưởng vạn năm trước hắn có thâm cừu đại hận gì với người chứ, may mà hắn tự tẩu hỏa nhập ma. Nếu không hôm nay thầy trò ta phải bỏ mạng ở đây rồi. Sư tôn, sau này chúng ta vẫn nên ít xuống núi thôi. Bên ngoài loạn lắm, nhiều kẻ điên quá. Con nói đúng. Tẩu hỏa nhập ma á, bịa cũng giỏi thật. Rõ ràng là thần hồn bị một ánh mắt đánh nát, một ánh mắt phế luôn. Kim đan hậu kỳ, rốt cuộc ngài ấy là tồn tại cấp bậc gì? Đại thừa kỳ, độ kiếp kỳ, e là còn khủng khiếp hơn. Đây đâu phải sư tôn, đây đích thị là chỗ dựa siêu vững chắc. Ký chủ à, ngài tỉnh táo lại đi. Đáng lo phải là tên tà tu xui xẻo kia kìa. Vừa nãy vị đó mà tâm trạng không vui, thì ngay cả ta cũng bị tiện tay xóa sổ. Không được, ta phải tắt mic thôi, ta phải ngủ đông sâu mới được. Lạ thật, sao hệ thống không có động tĩnh gì? Hệ thống, ban bố nhiệm vụ đi, giám định thanh củi này xem nào. Thôi bỏ đi. Lúc quan trọng lại rớt mạng, xem ra tu tiên vẫn phải dựa vào bản thân, dựa vào hệ thống sớm muộn cũng bị hố chết. Ta không phải rớt mạng, mà ta thật sự sợ chết. Tu vi trúc cơ sơ kỳ của sư tôn chẳng cản nổi một tên tà tu điên. Nếu mình không mau chóng kết đan, tiểu trúc phong này sớm muộn cũng gặp chuyện. Đinh, phát hiện cơ hội kết đan. Ký chủ, bổn hệ thống đã tự sửa chữa xong, bắt đầu hộ giá ngài kết đan đây. Sống lại rồi à? Bớt làm nhảm đi, kết đan. Ngưng tụ cho ta. Đinh, chúc mừng ký chủ đột phá kim đan kỳ, cảnh giới hiện tại kim đan sơ kỳ. Đánh giá chiến lực vượt qua 99% tu sĩ cùng giai. Đánh giá tổng hợp thiên túng kỳ tài ngàn năm có một. Kim đan 3 năm kết đan. Lão tử không phải thiên tài thì ai là thiên tài? Ha ha ha. Hệ thống, giấu tu vi kỹ vào. Ta phải tỏ ra khiêm tốn một chút, không thể quá phô trương, phải giữ lại chút thể diện cho sư tôn chứ. Sư tôn, đệ tử về rồi đây. Kết đan rồi à? Dạ. May không bôi nhọ sứ mệnh, con thành công rồi. Cũng nhanh đấy, chỉ là cũng nhanh đấy thôi sao? Sư tôn, có phải người có hiểu lầm gì về 4 chữ 3 năm kết đan không? Con đã vượt qua 99% người khác đấy. Phản ứng này của người có khác gì lúc con trẻ xong bó củi đâu.
Cũng phải thôi, sư tôn đời này chắc cũng chỉ dừng ở trúc cơ sơ kỳ. Người đại khái căn bản không biết kết đan khó nhường nào, càng không biết 3 năm kết đan đại biểu cho điều gì. Thôi vậy, mình tính toán với một sư tôn yếu ớt, kiến thức hạn hẹp làm gì chứ? Sau này bảo vệ người thật tốt là được rồi. 3 năm kết đan, giới tu chân này. Tốc độ này đúng là không thể tính là nhất lưu, nhưng so với mấy đạo đồng dưới trướng của ta năm xưa, nửa năm kết đan đã là cực hạn. Nếu ta không cố ý áp chế linh khí trên ngọn núi này, e là tiểu tử này tại chỗ đã độ kiếp phi thăng luôn rồi. Cũng khá nhanh đấy. Sư tôn, có phải người có hiểu lầm gì? Về 4 chữ 3 năm kết đan không? Con đã vượt qua 99% người khác đấy. Phản ứng này của người có khác gì lúc con trẻ xong bó củi đâu. Đinh, phát hiện ký chủ tâm trạng sa sút. Đánh giá mục tiêu, sư tôn kiến thức nông cạn, không thể hiểu được giá trị thật của kim đan 3 năm, khuyên ký chủ nên tập làm quen với cô độc. Thiên tài luôn phải chịu sự tịch liêu. Thôi bỏ đi, hệ thống. Sư tôn đời này chắc chưa từng bước xuống Thanh Vân Sơn. Trong thế giới của người, trúc cơ chắc đã là cả bầu trời rồi. Mình không nên mong chờ người chỉ từng thấy qua gò đất sẽ đi cảm thán sự hùng vĩ của Thái Sơn. Dù sao thì mình cũng kết đan rồi. Tiểu trúc phong này cũng nên đổi diện mạo thôi. Bước 1, trước tiên phải dỡ bỏ căn nhà tranh sập sệ này đi, chỉ ít cũng phải xây cho sư tôn đại điện bằng bạch ngọc. Bước 2, xuống núi tìm mấy tên gia đình tỷ nữ đáng tin. Sư tôn có tuổi thế này rồi, sao ngày nào cũng để người tự giật bít tất, kẻ nào dám kinh động đến sư tôn thanh tu, giết. Con nhìn ta như thế làm gì? Ánh mắt làm người ta sợ rợn tóc gáy. Dạ không có gì, sư tôn, con chỉ cảm thấy người đã phải vất vả hơn nửa đời người. Gắn bó với tiểu trúc phong lạnh lẽo này không dễ dàng, sau này người không cần phải lo lắng những chuyện vật vãnh nữa. Kết đan xong, trong vòng 100 dặm nơi đây do con làm chủ. Những việc như chẻ củi cho gà ăn, con sẽ thuê người tới làm. Sau này đã có con rồi. Tên đồ đệ này tuy hiếu thuận đến mức đau đầu, nhưng đúng là ngốc nghếch hết nói nổi. Cái đó, sư tôn à, hỏi người một câu thật lòng, đệ tử giờ cũng tính là kết đan rồi, có một số chuyện người không cần giấu con nữa đâu. Sư tôn, bây giờ người rốt cuộc tu vi là cảnh giới nào rồi ạ? Sư tôn, chỉ cần người dám nói mình là trúc cơ, con lập tức vỗ ngực bảo đảm, sau này con bảo kê người, tu vi không quan trọng, quan trọng là con có kim đan, con có thể phụng dưỡng người mà. Cũng chỉ nhìn hơn hắn một chút. Hắn ư? Sư tôn, quanh đây ngoài 2 thầy trò và 3 con gà ra, đến nửa bóng người cũng chẳng có. Người nói hắn là ai thế ạ? Ấy ra, sư tôn sao lại nói thẳng thế? Tuy kim đan kỳ của con đúng là mạnh hơn người, nhưng người lại thừa nhận mình không bằng đồ đệ, khiến con biết an ủi thế nào đây? Sư tôn, không phải người đang nói đệ tử đó chứ? Ây ra sư tôn, thực ra người cũng lợi hại lắm, tu tiên mà, cảnh giới đâu quyết định được tất cả. Sau này người cứ theo con, để con, ta nói đâu phải là người đâu, ta nói chính là cái hệ thống trong đầu con ấy. Cảnh báo, phát hiện thực thể sống năng lượng cao chưa xác định, vượt quá giới hạn cơ sở dữ liệu không tính ra được, hoàn toàn không thể tính ra được. Chương trình lõi sụp đổ, đang khẩn cấp tự kiểm tra thất bại, treo máy, ta sắp chết đứng rồi. Ký chủ mau quỳ xuống, dập đầu hành lễ mau, đây là tồn tại cấp lão tổ tông đó. Trời ơi, xong rồi. Đã bảo sao lại thấy quen mắt thế? Đây chứ? Là vị đại năng đã đánh mình tơi tả mà. Vạn năm trước ta mới là một chương trình sơ cấp vừa mới tốt nghiệp, chính là do vị đại năng này tiện tay nặn ra đấy. Chủ nhân, ta đi đời nhà ma rồi, ta còn nói xấu sau lưng ngài ấy có coi mình là rồi trực tiếp format luôn không? Là sư tôn tạo ra sao? Câu nhìn hơn hắn một chút vốn chẳng phải khiêm tốn đâu, đó là sự áp đảo hoàn toàn không cùng chiều không thật rồi. Hệ thống nghịch thiên lại là món đồ chơi nhỏ sư tôn tiện tay khoác lác nổ trời suốt 3 năm nay đều là chính mình, khoe khoang trước mặt cha đẻ của về cái hệ thống ngài ấy tiện tay diệt luôn đi, thật sự không cam lòng mà. Vạn năm trước nhàn rỗi đến buồn chán, tiện tay nặn cả trăm thứ thế này giải xuống hạ giới, vốn là để cho mấy đạo đồng mới nhập môn xây nền móng mà thôi, chỉ xem như pháp khí phụ trợ cấp nhập môn, để đám tiểu tử chưa trải sự đời kia có chút trò vui. Vừa nãy nói nhỉnh hơn nó một chút là cố ý giữ gìn thể diện của con, giữ lại cho con chút sĩ diện rồi đấy. Sư tôn tư chất kém cỏi thế này, sau này phải bảo kê người thật tốt. Nhìn sư tôn như kẻ nhà quê chưa thấy sự đời bao giờ. Sư tôn, chờ con trâu bò lên sẽ dẫn người lên phố mở mang. Sư tôn đừng sợ, con chết cũng phải bảo vệ người an toàn. 3 năm qua, sư tôn nhìn con tấu hài như chú khỉ làm xiếc, rốt cuộc nhịn cười vất vả tới mức nào chứ? Mẹ kiếp, mình còn sợ tổn thương lòng tự tôn. Lão nhân ra người nhìn mình, chắc chẳng khác gì xem mấy diễn trò nhảy múa trên sân khấu đầu làng. Khe nứt đâu? Trên đỉnh núi này có cái khe nào để mình chui xuống không? Sư tôn, đệ tử to gan hỏi một câu, rốt cuộc ngài là cảnh giới gì thế ạ? Khó nói lắm. Chuyện này có gì mà khó nói ạ? Đã quá lâu không động thủ với ai, lần cuối cùng ra tay nặng hình như là chuyện của 10 mấy vạn năm trước. Quên rồi,
đại khái là mạnh hơn thứ trong đầu con một chút xíu. Một chút xíu ư? Căn cơ của con quá thô ráp, giúp loại phế phẩm các ngươi nâng cấp một chút vậy. Kim đan sơ kỳ, hệ thống hạn trung kỳ đã hoàn tất nâng cấp tối thượng, mới thêm quyền hạn cao nhất, cảm ngộ đại đạo thời gian thực, đã cập nhật người quản lý cấp cao nhất, Huyền Trần đại nhân. Ký chủ Lâm Việt, xin tuân theo giáo huấn của sư tôn, tu hành nghiêm túc. Xin chủ nhân đừng đánh nữa, à không, ngàn vạn lần đừng phụ sự kỳ vọng của chủ nhân. Hu hu, tạ ơn chủ nhân tha mạng không giết. Khá lắm, phản tặc luôn rồi. Cái hệ thống mi đúng là không có chút liêm sỉ nào. Ta khinh, giết ta luôn đi. Thật đấy, để tên tà tu kia quay lại tát chết ta đi. Ký chủ à, ngài ngồi xổm ở đây 3 ngày 3 đêm rồi, vòng tròn dưới đất sắp bị ngài vẽ thành hào giao thông luôn rồi. Hay chúng ta vào nhà nghỉ ngơi chút? Mi còn có mặt mũi mà nói nữa. Lại đây, khai thật cho ta biết. Những nhiệm vụ trước đây Mi ban bố như dâng trà, đấm lưng, bóp chân, thực sự là những cái này cũng không hẳn. Chủ yếu là ngài ấy lười há miệng, sai vặt, cho nên chỉ cần cốt lõi, chương trình sẽ tự động chuyển nhu cầu của ngài ấy thành phát cho ngài. Thế nên 3 năm nay ta cật lực làm việc, thực chất là làm bảo mẫu miễn phí cho chủ nhân của Mi à. Vậy còn phần thưởng thì sao? Mấy thứ thần cấp công pháp, đan dược cực phẩm ấy do chủ nhân tùy tiện nhào nặn ra. Bản chất ta chỉ là một shipper. Chủ nhân ném phần thưởng vào không gian lưu trữ của ta phụ trách chuyển giao cho ngài. Ha ha ha, shipper. Cảm ơn cả nhà Mi nhé. Còn cánh rừng trúc kia nữa, lần trước Mi nói linh khí nơi đó hơi nồng đậm một chút, chắc cũng lừa ta luôn đúng không? Đó là tu sĩ ngộ đạo trúc vạn năm đấy, chỉ cần ngồi đó một lát là vũ hóa đăng tiên, ngày nào cũng ngủ gật ở đó. Đến heo cũng có thể kết đan, xem kìa, cái tên coi ngộ đạo trúc là trúc thường, còn khác đã tới đây thăm lên thân ta nữa. Ha ha ha, ui chao, đây chính là tuyệt thế thiên tài, định coi tổ sư ra là con gà yếu ớt để bảo kê đó sao? Buồn cười chết mất rồi. Đủ rồi, đừng nói nữa. Vậy còn thứ đồ ăn vặt sư tôn cho gà ăn, cửu chuyển kim đan, là tàn phẩm chủ nhân luyện hỏng, đưa cho gà để mài mỏ. Mi im đi, để ta hỏi Mi, lần trước ta đem bán đống rác rưởi dưới núi, mấy viên đá kia là gì? Tiên thiên linh thạch, thần vật thượng cổ. Còn cây bút gãy lông kia, bút ngộ đạo, loại có thể vẽ ra pháp tắc thiên đạo ấy. Thế tấm gỗ siêu vẹo kia thì sao? Đó là trưởng môn lệnh đời thứ nhất của Thanh Vân môn. Thấy lệnh như thấy tổ sư ra. Ký chủ à, lúc ngài ở tiệm tạp hóa đó, tổng cộng bán được 80 văn tiền, mua gạo và nửa cân thịt lợn, ngài còn nhớ không? 80 văn, tiên thiên linh thạch, bút ngộ đạo, trưởng môn lệnh, ta bán được có 80 văn. Hôm đó Vương Thanh Sơn không phải tặng hắn, sợ tổ sư ra giết chết hắn đó, thế mà ta còn tưởng mình biết tính toán chi ly. Nhìn cái gì thế? Sư tôn, đệ tử to gan hỏi người câu cuối cùng. Chỉ số thông minh con thể hiện suốt 3 năm qua, trong mắt người có phải là đặc biệt ngu ngốc không? Đúng là hơi ngốc chút. Sư tôn à, lúc này, người bịa đại một lời nói dối dỗ con cũng được mà, người như vậy sẽ mất con ấy. Đừng có ở đây đòi sống đòi chết. Thực ra con cũng khá lắm, so với những đồ đệ ngốc nghếch năm xưa ta thu nhận, ít nhất con cũng phản ứng khá khẩm hơn một chút. Sư tôn, trước đây người còn thu nhận đồ đệ khác sao? Họ là ai vậy? Chắc chắn thiên phú không bằng con đúng không? Quên mất tên là gì rồi. Dù sao thì cũng thu nhận vài người. Thế sau này họ ra sao rồi? Sau này đều phi thăng cả rồi. Phi thăng rồi, tất cả đều phi thăng rồi. Sư tôn, nếu người châu bò như vậy, đồ đệ dưới trướng đều phi thăng rồi, vậy tại sao lúc đầu người lại nhận một phế vật như con? Lẽ nào con thực sự có thánh thể vạn cổ ẩn giấu, hoặc là chuyển thế của vị đại năng nào đó? Sư tôn nhất định là nhìn trúng tiềm lực kinh người của con. Ban đầu à, lúc con tông vào, trong ngực đang ôm nửa củ khoai lang, ta thấy khoai lang đang bốc hơi nóng, cắn một miếng, khá ngọt. Hơn nữa ngọn núi này của ta đã chưa dọn, nên thu một đồ đệ về quét trồng dụng nữa, trả công bằng 3 ngày ở lại ăn cơm. Tính ra thì chính là dùng nửa củ khoai lang đổi lấy một công nhân miễn phí, chứ không thì con nghĩ sao có thể làm người hầu cho đại năng tùy tiện nặn ra hệ thống? Thì mồ mả tổ tiên phải bốc khói bao nhiêu tấn mới được. Ký chủ chú ý, tách trà của sư tôn đã vơi đi 1/3 rồi, mau rót nước, đây là cơ hội ngàn năm có một để cày độ hảo cảm đó. Mau đi đi, à không, mau đi hiếu kính ngài ấy. Sư tôn, để con làm, loại việc nặng nhọc sao này có thể để đôi bàn tay cao quý của người động vào chứ? Người ra sưởi nắng đi, mau đi. Ký chủ làm tốt lắm, độ hảo cảm đại năng cộng 1. Đại năng vừa liếc nhìn ngài một cái, đó là sự khẳng định với tính nô lệ, là sự khẳng định với sự trung thành của ngài đó. Mau, phía trước 3 mét. Thảo dược sư tôn phơi sắp bị gió thổi bay rồi. Ký chủ xông lên, bảo vệ tài sản của đại năng. Câm miệng, Mi có thể im lặng chút được không? Sự kiêu ngạo của hệ thống tu tiên vô thượng lúc trước đâu. Hành động này của Mi là nịnh hót nơi công sở. Mi có biết không, ta làm thế này chẳng phải vì muốn giúp ngài ôm đùi lớn sao? Nhớ đại năng vui vẻ thăng cấp cho ta một chút, thì ta cũng có thể phục vụ tốt hơn cho sự nghiệp, làm tay sai của lão nhân gia ngài chứ. Mi thì biết cái rắm. Làm người hầu thì sao? Cái đùi lớn này ta ôm chắc rồi. Hắc, ký chủ, tư thế hoành tảo thiên quân vừa rồi của ngài, tuy chỉ dùng được 1/10.000 chân lý mà chủ nhân chỉ điểm, nhưng đã có khí thế kinh thiên động địa, bằng đúng một cọng lông của chủ nhân rồi. Tại hạ vô cùng bái phục, đúng là đồ vô tích sự.
Nhưng nói cũng đúng. Trước kia cứ nghĩ hệ thống là cái đùi vàng, giờ mới biết sư tôn mới là siêu cấp đùi vàng. Dày đặc và chống đạn. Khí trầm quá sâu rồi, kim đan phải tròn, tâm khí phải phẳng. Đinh, cảm ngộ đại đạo chân ý, kim đan trung kỳ. Trời ạ, khổ tu 2 tháng không động tĩnh. Sư tôn nói một câu, trong 1 canh giờ mình đã đột phá. Cái đùi này kiếp này mình dính chặt vào người luôn. Đệ tử Vương Thanh Sơn bái kiến sư thúc tổ. Tham kiến sư thúc tổ. Dừng. Vương trưởng lão, ngài có thể làm cụ tổ của ta rồi đó. Tiếng sư thúc tổ này, ta thực sự không gánh nổi đâu, tổn thọ mất. Sư thúc tổ, ngài nói gì vậy? Ngài là đồ đệ thân truyền của Huyền Trần tổ sư. Đó là bối phận chí cao vô thượng của bổn môn. Đừng nói là gọi sư thúc tổ, cho dù có để chúng con ngày ngày dập đầu với ngài, thì đó cũng là phúc khí mồ mả tổ tiên bốc khói xanh rồi. Đệ tử Vương Thanh Sơn dẫn dắt chúng đệ tử Thanh Vân môn bái kiến tổ sư gia, cầu chúc tổ sư gia tiên thọ tề thiên. Được rồi, mau đứng lên cả. Ta đi. Ở đây để thanh tu, không phải để mở lễ truy điệu. Sau này bớt dẫn nhiều người lên núi đi, đừng phô trương, nên làm gì thì đi làm đi. Vâng, đệ tử hiểu rồi. Đệ tử cút ngay đây, tuyệt đối không kinh động tổ sư gia thanh tu. Sư thúc tổ, những món quà này là chút tâm ý của bổn môn. Sau này ngài có bất cứ sai bảo gì, dù chỉ là muốn ăn kẹo hồ lô dưới núi, cứ truyền âm, đệ tử sẽ có mặt bất cứ lúc nào. Vương trưởng lão đi thong thả. Sư tôn, những thứ này đều là bảo bối lót đáy hòm của Thanh Vân môn ấy. Phải, xử lý thế nào ạ? Mấy thứ vô dụng, nhìn mà thấy phiền. Con xem rồi tự xử lý đi, hoặc là đem vứt đi, hoặc là đem cho gà ăn. Cho gà ăn á? Sư tôn, mấy thứ này đem ra ngoài đều có thể gây huyết án khắp giới tu chân đó. Người bảo đem cho gà ăn sao? Ký chủ à, chủ nhân lão nhân gia ngài ấy nói đúng đó. Trong mắt đại năng, mấy thứ này thật sự chẳng khác gì cám gà. Đây chính là niềm vui của đại năng. Giản dị mộc mạc mà lại cực ngầu. Sư tôn đỉnh quá, hành động cho gà ăn này cũng tràn ngập pháp tắc không gian. Trước kia ta còn tưởng mình là chiếc ô lớn bảo vệ sư tôn, giờ ta mới biết mình đến cái quạt giấy cũng chẳng tính là gì. Sư tôn nói toàn là chân lý. Sư tôn, con luôn không hiểu. Người đã lợi hại thế này rồi, đến hệ thống cũng là người nặn ra. Sao ngày nào người cũng giúp ở Tiểu Trúc Phong, lạnh lẽo sưởi nắng vậy? Xuống núi xưng bá thế giới không sướng sao? Bên ngoài ồn ào, đám người trong tông môn ngày nào cũng tranh quyền đoạt lợi, nhìn mà phát bực. Vậy nếu người đã chê phiền, thì năm xưa cần gì phải tốn công sáng lập Thanh Vân môn chứ? Rảnh rỗi. Vạn năm trước thực sự không có việc gì làm, tiện tay lập một tông môn chơi. Kết quả sau đó phát hiện, làm lão đại còn không thú vị bằng việc cho gà ăn. Thế là ta trốn tới đây. Sáng lập đại tông môn vạn năm là vì rảnh rỗi á? Đây chính là thế giới của đại năng sao? Sư tôn, người gọi thế này là rảnh rỗi ư? Đó là đại tông môn truyền thừa vạn năm đấy, đệ tử môn hạ mấy vạn, danh tiếng lão tổ tông vang vọng cửu giới. Người chỉ nói một câu không thú vị rồi chạy mất dép sao? Thực sự không thú vị mà. Ngày nào cũng nghe người ta quỳ bên dưới hô vạn thọ vô cương, ồn đến đau cả tai. Quả nhiên thế giới của đại năng căn bản không cần logic. Sư tôn, vậy người đã sống hơn 1 vạn năm, một thân một mình ở Tiểu Trúc Phong này, người thật sự không thấy nhàm chán sao? Trước đây quả thực khá nhàm chán. Nhưng mà, từ khi thu nhận con xong, đã náo nhiệt hơn nhiều. Dù sao thì xem con diễn trò cũng khá thú vị. Đinh, đại năng rủ lòng hành vi của ký chủ quả thực có thể làm tăng thêm không ít niềm vui cho cuộc sống đại năng. Độ hảo cảm cộng 0.01. Rốt cuộc mi là hệ thống của ai vậy?
cả sư tôn nữa. Người như vậy sẽ mất con đấy, nói thật đấy. Rơi linh thạch. Thôi bỏ đi, nể tình sư tôn giúp mình thăng cấp hệ thống, không thèm so đo với ngài ấy. Ha ha, hệ thống, làm cho ta một phần takoyaki chuẩn vị xem nào. Thêm nhiều cá bảo vào nhé. Đinh. Mời ký chủ thong thả thưởng thức. Không, loại mỹ vị phàm gian này, chủ nhân chỉ búng tay là có thể biến hủ bại thành thần kỳ, ngài cứ thoải mái gọi món. Sư tôn, người nhìn xem kìa. 3 con gà này, chúng sắp chúc đây đâu phải nuôi gà, đây là nuôi thần thú rồi. Mấy con gà này, người định nuôi tới khi nào vậy ạ? Cứ nuôi thôi. Đợi nuôi tới độ kiếp kỳ, lúc thịt săn chắc nhất thì làm thịt hầm canh. Độ kiếp kỳ. Dùng đại yêu độ kiếp kỳ hầm canh ư? Ha ha ha. Mi Đinh, cảnh báo đỏ mức độ cao. Phát hiện số lượng lớn tu sĩ không rõ danh tính đang áp sát với tốc độ cao. Mục tiêu là Trúc Phong. Có bao nhiêu người? Tu vi thế nào? Số người vượt quá 300. 3 người dẫn đầu không thể ước lượng chuẩn xác cấp bậc năng lượng. Là đại thừa kỳ, là lão quái đại thừa kỳ. Sát khí ngút trời, dường như muốn san bằng nơi này. Đại thừa kỳ, hệ thống, mi chắc chắn tính không sai chứ? Đó là những lão quái vật đứng trên đỉnh kim tự tháp. Dưới tu chân đó, là kiểu một chưởng có thể đập nát một tòa thành. Ký chủ, sức tính toán cốt lõi của ta cháy đỏ rồi, tuyệt đối chính xác. 3 đại thừa kỳ, cùng vài trăm cao thủ ít nhất là hóa thần kỳ. Họ mang theo sát khí. Lần này chúng ta thật sự tiêu đời rồi. Sư tôn, đừng mài đao nữa. Đại nạn ập xuống rồi. 3 tên đại thừa kỳ tới giết người rồi. Chúng ta mau dùng bản lĩnh, mạnh hơn hệ thống một chút của người chạy trốn thôi. Phiền phức. Đinh, khí tức của kẻ địch đã chuyển sang. Cực kỳ cung kính, phát hiện lão quái đại thừa kỳ đang dập đầu, đang rút lui rồi, chạy nhanh quá, thậm chí có kẻ đốt cả tinh huyết để bỏ chạy, chỉ vậy thôi sao? Đại năng sư tôn. Người quả thực là đại năng của các đại năng. 3 tên đại thừa kỳ, người chỉ hừ một tiếng, chúng đã dọa đến mức đốt tinh huyết tháo chạy rồi. Sau này mấy chuyện nhỏ nhặt thế này tự con giải quyết. Cứ lần lượt bắt ta phải ra mặt, ta còn được ngủ nữa không? Để con xử lý há? Sư tôn, người đùa con sao? Con mới kim đan hậu kỳ thôi, người ta là đại thừa kỳ đấy. Con xông lên còn chưa kịp ngửi được đã bị đánh chết tươi rồi. Cầm lấy, sau này gặp rắc rối, hoặc là bóp nát nó, hoặc là trực tiếp báo tên ta. Sư tôn, người không đùa chứ? Báo tên người thực sự có tác dụng sao? Cả giới tu chân này chưa ai dám không nể mặt ta. Đây chính là cảm giác được ôm đùi lớn sao? Hừ. Lần sau kẻ nào dám đến làm ồn giấc ngủ của sư tôn ta, xem ta báo tên ra hù chết bọn chúng. Này, bây giờ ngày nào mi cũng nằm liệt ở đây à? Cái khí thế hung dữ ngày ngày bắt ta làm nhiệm vụ, đòi xóa sổ ta trước đây đâu rồi? Ây! Ký chủ, ngài phải học cách trưởng thành đi. Sự chỉ dạy của chủ nhân là đại đạo chân ý. Nhiệm vụ của ta chỉ là hướng dẫn, tân thủ. Ngài đã theo đại năng rồi mà còn đi đòi phần thưởng của ta. Ngài làm thế chẳng khác nào vác bát ăn mày đi xin cơm của thần tài sao? Ta chỉ là chưa quen thôi mà. Đứng lại. Nơi đây là trọng địa của bổn môn, đệ tử không thuộc nội môn nòng cốt không được vào.
thẻ bài của ngươi ở phong nào? Ây da, đây chính là tiết mục chó cậy thế chủ khinh người trong truyền thuyết sao? Cảm giác vả mặt đã lâu không gặp tới rồi. Ký chủ xông lên, báo tên, giơ ngọc bội ra. Mâu thuẫn cấp thấp thế này, thích hợp nhất là mang danh hiệu đại năng ra đè bẹp bọn họ. Ta ở Tiểu Trúc Phong, ta tìm Vương Thanh Sơn. Si, hả, to gan. Danh húy của Vương trưởng lão mà ngươi cũng dám gọi thẳng sao? Tán tu ở đâu ra thế, cút ngay cho ta. Các ngươi đang nói chuyện với ai thế? Sư thúc tổ, ngài xuống núi sao không đánh tiếng trước một tiếng, để đệ tử đi ra tận chân núi quỳ nghênh đón ngài, hả? Không nghe thấy sao? Sư thúc tổ muốn bộ trà cụ này, lấy cái bộ làm từ vạn niên noãn ngọc kia, cái bộ tử kim lưu quang kia, còn cả cái bộ chạm khắc bích trần trận kia nữa, gói hết lại cho ta, nhanh lên. Vương trưởng lão, ta chỉ cần một bộ thôi. Với lại ta có đem theo linh thạch mà. Sư thúc tổ, ngài làm vậy là muốn lấy mạng đệ tử đó. Ngài lấy linh thạch ra trả tiền. Nếu đến tai tổ sư ra, lão nhân gia ngài ấy liếc mắt một cái là đệ tử hồn bay phách lạc. Coi như con xin ngài. Ngài cầm đi, cầm hết đi ạ. Ta cuối cùng cũng hiểu rồi. Sống những ngày thế này, thực sự không thể cậy thế hiếp người, bởi vì căn bản không có ai cho mình cơ hội bắt nạt họ cả. Sư tôn, con về rồi. Xuống núi vui không? Dạ, cũng tạm ạ. Chỉ là mọi người đều khách sáo quá, muốn tiêu tiền cũng không tiêu được, tập làm quen đi. Trên đời này người có thể khiến ta phải tiêu tiền, vẫn chưa ra đời đâu. Bảo vệ sư tôn. Ta có thời gian rảnh rỗi này, thà nghiên cứu xem gà độ kiếp kỳ, hầm thế nào cho ngấm gia vị còn hơn. Các chủ, món này trông có vẻ chất lượng tốt đấy, cho cái giá thực đi. Ây da, sư thúc tổ, ngài nói thế làm tổn thọ vãn bối quá, có thể được đệ tử thân truyền của vị đại nhân kia để mắt tới. Đây là vạn năm tạo hóa của linh bảo các. Những viên định hồn châu này, toàn bộ dâng kính cho lão tổ tông. Ngài mà nói chuyện tiền nong thì tối nay vãn bối phải tới gặp thái thượng trưởng lão nhận tội. Chết rồi, lại tới nữa rồi. Ta muốn mua một cây châm, đối phương tặng ta nguyên bộ trang sức. Ta muốn mua quả linh quả, đối phương nhét thẳng khế ước đất vườn quả vào tay ta. Đó chính là Lâm Việt của Tiểu Trúc Phong sao? Chỉ cần báo tên vị tổ sư, cả giới tu chân đều phải run lên bần bật xuống mau. Ây, chuỗi ngày đi tới đâu cũng được coi như tổ tông sống thế này. Lúc đầu thấy sướng thật, lâu dần đúng là cực kỳ sướng. Ây da, tư thế ngưng kết nguyên anh này của ký chủ, còn lâu mới tăng. Bằng động tác chủ nhân bóp chết con muỗi vừa nãy, ký chủ đời này hết cứu được rồi, toàn nhờ hậu trường vững chắc cả. Ta ở đây liều mạng kết anh, mi lại ở đó xem ta phát trực tiếp. Nhìn ta thế làm gì? Chủ nhân vừa uống trà vừa nói một câu, khí lưu hơi loạn, thế là nguyên anh của ngài trực tiếp vững vàng luôn. Trong tình huống này, ta mà ban bố nhiệm vụ chẳng phải là tự chuốc lấy nhục sao? Mời sư tôn uống trà. Lâm Việt, dạ, đệ tử đây, bị ta gạt 3 năm, mất mặt vô số lần. Lại còn đi theo ta ở nơi đồng không mông quạnh cho này. Gà ăn lâu như thế, có hối hận vì đã bái ta làm sư không? Có thể gặp được người, là phúc khí cả đời này, thậm chí cả kiếp trước, đổi bao nhiêu nửa củ khoai lang cũng không cầu được. Đinh, tâm trạng ký chủ vô cùng vui sướng. Hệ thống đã xác định ký chủ đã nhận được bàn tay vàng mạnh nhất giới tu tiên. Còn về bổn hệ thống, vẫn nên đi nghiên cứu 100 phương pháp hầm canh gà mái giả độ kiếp kỳ thì hơn. Ta từng nghĩ thu hoạch lớn nhất khi xuyên không là hệ thống, giờ mới biết thu hoạch lớn nhất chính là vị sư tôn trông có vẻ bình thường, nhưng lại lợi hại hơn bất cứ ai này. Còn về hệ thống ây, chỉ là công cụ hướng dẫn tân thủ làm thôi. Sao tốt bằng sư tôn được? Sau này có sư tôn ở đây, thiên hạ này đâu mà chẳng thể xông pha.